Chào các bạn đã trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta cùng nhau vào bếp thực hiện nhanh món thịt heo chiên nước mắm hấp dẫn này nha. Thịt heo lát mỏng, lên màu rất bắt mắt, tươm mỡ vàng ươm, thịt rất mềm nhưng phần da giòn thú vị. Áo đều bên ngoài là sốt nước mắm với công thức mặn ngọt vừa vặn, cay cay nhẹ nhẹ, kích thích vị giác vô cùng luôn. Các bạn có thể dùng món này để ăn chơi, nhâm nhi cùng bạn bè, ăn với cơm trong bữa ăn gia đình đều rất hợp. Cách làm đơn giản, ai cũng sẽ dễ dàng thành công. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay nha. Nếu thích video, nhớ bấm nút đăng ký để đón xem những món ăn tiếp theo của mình nhé. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video nha. Đầu tiên mình sẽ đi sơ chế nguyên liệu trước nha các bạn. Tỏi này thì mình dùng khoảng 15g, đập dập để bóc vỏ và mình băm nhuyễn ra ha. Hành tím mình dùng khoảng 20g, một phần thì mình cũng đập dập và băm nhuyễn ra luôn. Để lại một vài củ thì lát nữa mình sẽ luộc thịt nha. Gừng thì mình dùng 2 nhánh nhỏ như thế này, đập dập để lát nữa mình sẽ cho vào luộc thịt nha các bạn. Chanh thì mình cắt làm đôi để lát nữa mình lấy nước để ướp thịt nè. Thịt ba rọi này thì mình đã rửa muối với giấm thật là sạch rồi. Thịt đã được cắt sẵn thành những miếng mỏng như thế này rồi nè. Thịt kiểu này thường dùng để nướng kiểu Hàn rất là ngon, nhưng hôm nay mình sẽ dùng để chế biến theo kiểu Việt còn hấp dẫn hơn luôn đó các bạn. Món này thì mình chọn phần thịt ba rọi có vừa mỡ vừa nạc, như thế này ăn sẽ ngon hơn và không bị ngán đó các bạn. Bây giờ mình sẽ đi luộc thịt sơ ha. Cho nước vào nồi đủ để ngập thịt. Cho vài củ hành tím và phần gừng lúc nãy đã đập dập vào. Hành và gừng sẽ bán đi mùi hôi của thịt và giúp cho thịt mình thơm hơn nữa. Cho vào thêm 1 muỗng cà phê muối và mình cho thịt vào luộc trong 2 phút nha, kể từ khi nước sôi. Dạo qua dạo lại như thế này. Mình chần xong thì mình đem thịt đi rửa sạch nha. Đợi cho thịt ráo nước thì mình sẽ ướp thịt luôn ha. Cho hết thịt vào tô. Tiếp theo thì mình cho 1/2 số hành tím và tỏi đã băm lúc nãy vào cối giã nhuyễn. Sau đó mình cho vào túi vải để vắt lấy nước. Mình vắt trực tiếp vào thịt luôn nè. Sau đó thì mình ướp thêm vào đây nửa muỗng cà phê muối và 1 muỗng canh nước cốt chanh. Dùng chanh vàng hay chanh xanh đều được nha các bạn. Sau đó mình dùng tay xoa đều để gia vị thấm vào miếng thịt nè. Mình xếp thịt ra khay cho thịt ráo bớt và để khoảng 10 phút cho thịt được ngấm gia vị sâu hơn ha. Bây giờ mình chuẩn bị chiên nha. Cho dầu vào chảo, bật bếp cho dầu nóng. Và cho vào đây khoảng 2 muỗng cà phê bột năng để khi chiên không bị văng dầu đó các bạn. Các bạn đừng bỏ qua bước này nha, vì chiên thịt có da heo rất là dễ văng dầu đó. Dầu nóng rồi thì mình cho thịt heo vào chiên nè. Do miếng thịt heo khá mỏng đó, nên mình sẽ chiên sơ cho nó lên màu. Sau đó thì mình lật đứng miếng thịt lên để chiên cho phần da nó giòn nha. Xong rồi mình để lên khay cho ráo dầu nè. Mình chiên tương tự cho những miếng thịt còn lại luôn hết các bạn. Mới chiên thôi là đã thấy hấp dẫn rồi đó.
Mình chiên xong rồi nè. Tiếp theo thì mình sẽ làm nước sốt nha. Cho vào chén 3 muỗng canh nước mắm, 3 muỗng canh đường, 1 muỗng canh tương ớt, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng cà phê bột ớt, 3 muỗng canh nước, 1 muỗng cà phê bột sa-ron và nửa muỗng cà phê bột ngọt. Khuấy lên cho hỗn hợp tan đều hết nha. Cho vào chảo 1 muỗng canh dầu. Dầu nóng thì mình cho hành tím và tỏi băm vào phi lên cho thơm hết các bạn. Nó hơi vàng là được nha. Sau đó thì mình cho ngay nước sốt vào. Đun cho nước sốt nó sôi và tiếp theo thì mình cho thịt heo vào rim luôn hết các bạn. Trở thịt để thịt được ngấm đều nước sốt nè. Mình rim thịt trên lửa vừa hết các bạn, cho đến khi nước sốt ngấm đều hết vào thịt. Như vậy là xong rồi nè. Bây giờ mình cho thịt ra đĩa trang trí và thưởng thức thôi. Wow, món thịt linh màu nhìn hấp dẫn quá các bạn ơi. Nhìn thôi là thấy đói bụng liền luôn. Nhìn thích mắt chưa nè các bạn. Mình cắt thịt ra cho các bạn xem nè. Món này ăn với cơm hay ăn chơi làm món nhắm đều hợp nha các bạn. Từng miếng thịt tươm mỡ vàng ươm được áo đều sốt đậm đà thấm vị. Thịt chín kỹ bên trong nhưng không hề bị khô nhờ thịt mỏng và được chiên rất nhanh qua dầu. Tuy nhiên phần da được chiên kỹ nên giòn ăn rất là thích luôn. Thịt ngấm sốt nước mắm mặn ngọt hài hòa, hơi cay cay nữa, vô cùng kích thích vị giác luôn. Chúc các bạn thực hiện thành công món thịt heo chiên nước mắm này nha. Nếu thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem, đăng ký kênh và bấm vào biểu tượng cái chuông để xem nhiều món ăn mới của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ sau nha.